Hãy tưởng tượng một buổi sáng yên tĩnh, khi bạn vừa thức dậy, kéo nhẹ tấm rèm cửa sổ và để ánh sáng ban mai dịu dàng tràn vào căn phòng. Bạn chợt nhận ra hôm nay có điều gì đó thật đặc biệt đang chờ đón mình ngoài kia. Khi nhìn lên bầu trời, bạn không chỉ thấy một mà là hai mặt trời cùng tỏa sáng rực rỡ. Như thể thế giới vừa bước vào một câu chuyện thần thoại. Cảm giác ngạc nhiên, thậm chí có chút bối rối, khiến bạn tự hỏi liệu mình đang mơ hay đang sống trong một bộ phim khoa học viễn tưởng. Nhưng không, đây là một hiện tượng hoàn toàn có thật trong tự nhiên. Hiện tượng này được gọi là mặt trời hai bóng, hay còn có tên khoa học là parhelion. Nó cực kỳ hiếm gặp và mỗi lần xuất hiện đều khiến người chứng kiến không khỏi sửng sốt. Những ai may mắn được tận mắt nhìn thấy đều cảm thấy như mình vừa được chứng kiến một phép màu kỳ diệu của vũ trụ, một khoảnh khắc mà thiên nhiên muốn gửi gắm điều gì đó đặc biệt. Trong suốt chiều dài lịch sử, hiện tượng này đã từng xuất hiện và khiến người xưa vô cùng kinh ngạc. Họ ghi lại bằng những bức tranh, những câu chuyện truyền miệng đầy màu sắc huyền bí. Khi chưa có kiến thức khoa học, con người thời ấy đã tưởng tượng ra đủ mọi giả thuyết, từ những truyền thuyết thần thoại cho đến những điểm báo về tương lai. Có người tin rằng hai mặt trời là dấu hiệu của thần linh, là lời nhắn nhủ từ các vị thần trên cao gửi xuống cho loài người. Một số khác lại cho rằng đó là điểm báo cho những sự kiện trọng đại sắp xảy ra, có thể là thịnh vượng, cũng có thể là thử thách lớn lao. Ngày nay, nhờ sự phát triển của khoa học và công nghệ, chúng ta đã có thể lý giải hiện tượng này một cách rõ ràng và chính xác hơn bao giờ hết. Thực chất đây không phải là phép màu hay điều gì siêu nhiên, mà là một màn trình diễn ánh sáng tuyệt vời của tự nhiên, được tạo nên bởi những điều kiện rất đặc biệt. Giống như cậu vọng sau mưa, mặt trời hai bóng là một loại ảo ảnh quang học, khiến chúng ta phải trầm trồ trước sự kỳ diệu của ánh sáng và bầu trời. Hiện tượng này được tạo ra khi ánh sáng mặt trời chiếu qua các tinh thể băng nhỏ li ti lơ lửng trong không khí, thường xuất hiện vào những ngày trời lạnh và trong xanh. Khi các điều kiện về nhiệt độ, độ ẩm và vị trí của mặt trời đều phù hợp, bầu trời sẽ về nên một bức tranh tuyệt đẹp với một mặt trời thật và một hoặc hai mặt trời giả lấp lánh bên cạnh. Trong chương trình này, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá chi tiết hơn về hiện tượng kỳ thú này, từ những câu chuyện xưa cũ cho đến các lý giải khoa học hiện đại. Hãy cùng tìm hiểu tại sao hiện tượng mặt trời hai bóng lại xảy ra và những yếu tố nào cần thiết để nó xuất hiện trên bầu trời. Chúng ta sẽ khám phá những điều kiện tự nhiên, từ những đám mây mỏng chứa tinh thể băng cho đến nhiệt độ không khí, tất cả đều góp phần tạo nên khoảnh khắc hiếm hoi này. Ngoài ra, bạn sẽ được nghe kể về những câu chuyện thú vị, những trải nghiệm khó quên của những người từng tận mắt chứng kiến hiện tượng này. Và chắc chắn, sẽ có không ít sự thật bất ngờ khiến bạn phải ngạc nhiên về thế giới tự nhiên quanh ta. Thiên nhiên luôn ẩn chứa những điều kỳ diệu, mọi hiện tượng lạ lùng lại giúp chúng ta thêm yêu quý và trân trọng vẻ đẹp của thế giới này hơn. Hãy cùng bắt đầu hành trình khám phá vẻ đẹp bí ẩn và kỳ diệu của bầu trời, nơi mà đôi khi hai mặt trời cùng tỏa sáng, thắp lên trong tàn niệm cảm hứng bất tận. Mặt trời hai bóng hay còn gọi là sundog là một hiện tượng quang học kỳ thú và hiếm gặp trong tự nhiên. Hiện tượng này thường khiến nhiều người ngạc nhiên khi lần đầu tiên nhìn thấy, bởi nó tạo ra cảm giác như trên bầu trời xuất hiện nhiều hơn một mặt trời. Khi sundog xuất hiện, bạn sẽ thấy có thêm một hoặc hai điểm sáng rực rỡ nằm hai bên mặt trời thật, tạo thành một dải ánh sáng đặc biệt trên bầu trời. Những điểm sáng này trông rất giống mặt trời, với màu sắc rực rỡ, đôi khi còn có thể thấy rõ các dải màu như cầu vồng nhỏ. Đôi khi, các điểm sáng này còn nối liền với mặt trời thật bằng một vòng hào quang mờ ảo, tạo nên một cảnh tượng huyền ảo và khó quên. Người quan sát sẽ có cảm giác như mình đang đứng dưới ba vầng thái dương cùng lúc, một trải nghiệm hiếm có và đầy ấn tượng. Sundog hình thành khi ánh sáng mặt trời bị khúc xạ qua các tinh thể băng nhỏ, hình lục giác, trôi lơ lửng trong tầng khí quyển cao. Các tinh thể này hoạt động như những lăng kính tự nhiên, bẻ cong ánh sáng và tạo ra các điểm sáng rạ bên cạnh mặt trời. Những mặt trời rạ này thực chất không phải là ngôi sao thật, mà chỉ là anh ao do ánh sáng bị bẻ cong tạo thành. Chúng thường xuất hiện ở độ cao và vị trí nhất định, thường là ở góc 22 độ so với mặt trời, và chỉ có thể quan sát được khi điều kiện khí quyển phù hợp. Màu sắc của mặt trời rạ rất thú vị, có thể chuyển từ đỏ, cẩm, vàng sang xanh lam và tím, tùy thuộc vào góc chiếu sáng và cấu trúc của tinh thể băng. Hiện tượng này thường dễ thấy nhất khi mặt trời ở gần đường chân trời, vào lúc bình minh hoặc hoàng hôn, khi ánh sáng đi qua lớp khí quyển dày hơn. Khi mặt trời lên cao hơn, các mặt trời rạ sẽ di chuyển dần và trở nên mờ nhạt, cuối cùng biến mất khi ánh sáng không còn bị khúc xạ mạnh nữa, đôi khi
bạn chỉ thấy một mặt trời giả thay vì hai. Điều này phụ thuộc vào hướng và mật độ của các tinh thể băng trong không khí. Dù trông rất thật, mặt trời giả chỉ là ảo ảnh quang học, không phát ra nhiệt hay ánh sáng thực sự, và không ảnh hưởng đến môi trường xung quanh. Nếu có dịp bắt gặp hiện tượng này, hãy dành chút thời gian chiêm ngưỡng và cảm nhận, bởi đó thực sự là một món quà đặc biệt mà thiên nhiên ban tặng cho chúng ta. Bạn đã bao giờ nhìn lên bầu trời và thấy hai mặt trời cùng xuất hiện chưa? Hiện tượng này không phải là ảo giác, mà là một hiện tượng quang học kỳ thú của tự nhiên. Nguyên nhân chính của mặt trời hai bóng là tinh thể băng. Những tinh thể băng này phải có hình lực giác đặc biệt, thường lơ lửng trong mây ti hoặc không khí lạnh ở tầng cao của khí quyển. Chúng nhỏ bé nhưng lại có khả năng tạo ra những hiệu ứng ánh sáng tuyệt đẹp. Mây ti là loại mây rất mỏng nhẹ, trông như những sợi tơ trắng mờ ảo trên bầu trời xanh. Chúng thường xuất hiện vào những ngày trời lạnh, báo hiệu sự hiện diện của các tinh thể băng. Khi không khí đủ lạnh, hơi nước trong khí quyển sẽ ngưng tụ và đóng băng thành các tinh thể băng nhỏ xíu. Quá trình này diễn ra âm thầm nhưng lại là nền tảng cho hiện tượng mặt trời giả. Những tinh thể băng này hoạt động như những lăng kính nhỏ, sẵn sàng chơi đùa với ánh sáng mặt trời. Chúng có thể phản chiếu và khúc xạ ánh sáng theo nhiều hướng khác nhau. Khi rơi xuống, các tinh thể băng thường sắp xếp theo một hướng nhất định, tạo thành một lớp mỏng đều đặn trong không khí. Sự sắp xếp này rất quan trọng để tạo ra hiệu ứng quang học đặc biệt. Tấm màn vô hình của tinh thể băng này tạo điều kiện cho ảo ảnh mặt trời giả xuất hiện, khiến chúng ta tưởng như có nhiều mặt trời cùng lúc trên bầu trời. Khi ánh sáng mặt trời chiếu qua lớp tinh thể băng này, điều kỳ diệu bắt đầu xảy ra. Đặc biệt vào lúc bình minh hoặc hoàng hôn, hiệu ứng này càng rõ rệt hơn. Ánh sáng mặt trời đi vào và ra khỏi các tinh thể băng, bị bẻ cong giống như khi đi qua một lăng kính thủy tinh. Hiện tượng này làm cho ánh sáng tách ra và tạo thành các điểm sáng phủ. Quá trình này gọi là khúc xạ, với góc bẻ cong đặc trưng khoảng 22 độ so với vị trí mặt trời thật. Đây là lý do tại sao các vầng hào quang hay mặt trời già luôn xuất hiện ở vị trí này. Đó là lý do mặt trời già xuất hiện ở vị trí 22 độ, tạo thành một vòng sáng hoặc các điểm sáng rực rỡ quanh mặt trời thật. Nếu có nhiều tinh thể băng ở cả hai bên mặt trời, chúng ta sẽ thấy hai mặt trời già, hay còn gọi là sundog, cùng xuất hiện hai bên mặt trời thật, tạo nên một cảnh tượng ngoạn mục và hiếm gặp trên bầu trời. Ánh sáng trắng của mặt trời là hỗn hợp nhiều màu sắc. Khi ánh sáng đi qua lăng kính, nó tách ra thành các màu riêng biệt. Quá trình này gọi là tán sắc, mỗi màu bị bẻ cong khác nhau. Ánh sáng đỏ bị bẻ cong ít nhất, tím nhiều nhất. Trong hiện tượng mặt trời già, màu đỏ gần mặt trời thật nhất. Các màu khác như cam, vàng, xanh lam nằm phía ngoài. Tinh thể băng chuyển động nhẹ, màu sắc chồng chéo lên nhau. Hiện tượng này cũng xảy ra với mặt trăng, gọi là moon dog. Mặt trăng già hiếm gặp hơn, thường mờ nhất và không rõ màu. Hiện tượng mặt trời già có thể xảy ra trên các hành tinh khác. Điều này cho thấy các định luật vật lý hoạt động giống nhau khắp vũ trụ. Trong lịch sử, mặt trời hai bóng thường là điểm báo quan trọng. Trước khi Julius Caesar bị ám sát, Rome xuất hiện nhiều mặt trời giả. Ở Anh, trước trận Mortimer's Cross, binh lính thấy ba mặt trời. Vua Edward thứ Tư coi đó là biểu tượng của Chúa Ba Ngôi. Một số bộ lạc người Mỹ bản địa gọi chúng là sundogs, linh hồn hộ mệnh. Mặt trời giả có thể xảy ra ở bất kỳ đâu, không chỉ nơi lạnh giá. Điều kiện cần là có tinh thể băng trên cao trong khí quyển. Tên gọi sundog có nguồn gốc không chắc chắn, gọi hình ảnh sống động. Khi thấy mặt trời hai bóng, con người thường kinh ngạc. Nhiều người chụp ảnh, quay phim để chia sẻ khoảnh khắc hiếm có. Trên mạng xã hội, ánh mặt trời giả lan truyền nhanh chóng. Đối với nhà khoa học, đây là cơ hội kiểm chứng lý thuyết. Họ đo góc, phân tích màu sắc và độ sáng của mặt trời giả. Trong nghệ thuật, hình ảnh này là nguồn cảm hứng bất tận. Nó tượng trưng cho sự lựa chọn khó khăn, thế giới song song. Hiện tượng này nhắc nhở chúng ta về sự rộng lớn của vũ trụ. Nó khơi dậy tò mò, khuyến khích tìm hiểu thế giới tự nhiên, chiêm ngưỡng vẻ đẹp thuần khiết mang lại cảm giác bình yên. Mặt trời hai bóng là màn trình diễn ánh sáng ngoạn mục. Nó nhắc nhở rằng ánh sáng mặt trời có thể tạo ra điều bất ngờ. Từ tinh thể băng nhỏ bé, thiên nhiên vẽ nên bức tranh khổng lồ. Bức tranh không chỉ đẹp mà còn ẩn chứa nguyên lý vật lý sâu sắc. Hiểu biết khoa học không làm mất đi sự kỳ diệu của hiện tượng. Khoa học cho thấy phép màu hoạt động như thế nào. Lần tới khi thấy mặt trời hai bóng, hãy trân trọng nó. Thiên nhiên là nghệ sĩ tài ba, chúng ta là khán giả may mắn.